Đây các bạn, đây là một cây lan ngọc điểm mà mình đã chia sẻ trong video lần trước. Bộ rễ đang vươn dài và đầu xanh, nó lú ra rất dài, đó là một điều rất tuyệt vời. Và cây bên đây là một cây ngọc điểm con khác mà mình đã chăm sóc, rễ non đang vươn ra. Đối với những dòng lan ngọc điểm thì bộ rễ quyết định rất nhiều đến sự phát triển cũng như sự xanh tốt của những cây lan. Và hôm nay mình muốn chia sẻ cho các bạn, đây các bạn, mình muốn chia sẻ sớm cho các bạn dấu hiệu nhận biết những cái rễ lan có dấu hiệu bị hói bộ rễ, và nguyên nhân cũng như cái cách khắc phục và cái cách tạo điều kiện thích hợp nhất cho cái môi trường cho cây lan ngọc điểm phát triển. Và đây là một cây lan như các bạn cũng thấy đang phát triển rất tốt, nhưng có cái đầu rễ vừa lú ra nó đã bị hư. Thì nguyên nhân bị hư cái đầu rễ vừa lú ra này là nguyên nhân gì thì mình mời mấy bạn xem chi tiết video để chúng ta nhận biết sớm và khắc phục những cái điều không mong muốn này. Chào các bạn. Đây, cho dù mấy bạn trồng những cái lan ngọc điểm trong những cái rổ treo như thế này, đây mấy bạn nhìn thì cũng nhận thấy là cây lan của mình đang phát triển rất tốt. Hoặc là mấy bạn ghép vào gỗ như thế này, thì không tránh khỏi những cái lúc mà những cái rễ lan ngọc điểm của chúng ta nó bị hói cái đầu. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ để mấy bạn nhận biết sớm những cây lan của mình nó có dấu hiệu bị hói rễ để chúng ta khắc phục nó, và cũng chia sẻ cho các bạn cái cách treo những cái chậu lan ngọc điểm này trong những cái môi trường như thế nào và độ cao bao nhiêu so với mặt đất để chúng phát triển tốt nhất. Thì trước tiên, dấu hiệu để mấy bạn nhận biết những cây lan ngọc điểm, cái rễ lan của chúng ta nó bị hư là khi cái rễ nó đang đâm ra như thế này, bỗng nhiên nó bị vàng. Cái này là nó bị khô luôn rồi, nhưng mà trước đó là cái rễ này nó sẽ bị vàng, nó mất sức sống. Và nếu lúc đó mấy bạn bóp thì những cái rễ này nó sẽ bị mềm, và nó có thể bị chảy nước ra. Thì nguyên nhân làm cho cái rễ lan của chúng ta bị hói thì nó có rất nhiều cái nguyên nhân. Ở đây mình chỉ nói lên những cái nguyên nhân chính. Bình thường là nó do bị nấm hoặc là do bị động nước lại quá nhiều, cũng làm cho cái rễ lan ngọc điểm của chúng ta bị hói. Thì cách khắc phục như thế nào? Bình thường ở nhà vườn người ta trồng số lượng nhiều thì người ta sẽ cắt bỏ những cái rễ lan hói này, và người ta đem xuống ở phía cuối cái vườn lan xuôi theo cái chiều gió để cho những cái nấm vi khuẩn này nó không lây lan đến những cây lan khác. Còn đối với chúng ta, những bạn trồng lan nghiệp dư và ít, thì xử lý một cách rất đơn giản, đó là chúng ta sẽ cắt bỏ những cái rễ lan bị hói này, cắt bỏ hết những cái rễ lan bị hói để cho chúng không lây lan. Đó là một cái nguyên nhân cơ bản trước, đó là do quá nhiều nước bị động, hoặc là do vi khuẩn, hoặc là do còn một cái nguyên nhân nữa. Để mình lấy cái chậu này cho mấy bạn xem. Cái rễ lan của mình nó vừa ra và nó đã bị hói cái đầu. Đây các bạn, đây, cái này là do nguyên nhân là do cái phân tan chậm. Do cái phân tan chậm này nó bị chảy nước ra mấy bạn.
Đây hôm bữa mình để là để như thế này, và khi mà cái rễ này á, khi cái rễ này nó lú ra mình không có quan sát những cái nước trong cái, khi mà mấy bạn tưới á, những cái nước trong cái phân tan chậm này nè, nó chảy ra. Bình thường mấy bạn xào vô mấy cái phân tan chậm này mấy bạn sẽ thấy nhớt nhớt, nó dính vô trực tiếp vô cái đầu rễ cây lan của chúng ta, nó làm cái rễ cây lan, cái đầu rễ cây lan, cái đầu xanh của rễ cây lan của chúng ta đó nó bị thối. Đó cũng là một cái nguyên nhân khiến cho cái đầu lan của chúng ta nó bị hung lại hoặc là bị thối. Thì tốt nhất mấy bạn trồng đối với những cái lan ngọc điểm, trồng trong chậu hoặc là trồng trong ghép trong gỗ, thì mấy bạn chỉ nên bón những loại phân hữu cơ giống như cái này của mình. Đây, cái này là phân trùng quế mà mình đã bón cho cây lan của mình. Hôm bữa cũng vô tình để cái phân tan chậm này vào, làm cho cái rễ lan của mình nó bị thối. Đó là hai cái nguyên nhân cơ bản nhất làm cho cái rễ lan của chúng ta bị thối. Những cái nguyên nhân trên mình đã nói, thì cái vấn đề mà mấy bạn tưới phân quá nhiều với cái lưu lượng quá đậm á, nó cũng làm cho cái rễ lan của chúng ta bị thối. Khi mà mấy bạn tưới phân thì mấy bạn nên pha loãng thật là loãng và tưới theo định kỳ, khoảng 5 đến 5 ngày đến 7 ngày thì tưới một lần, tránh tưới một lần với cái liều lượng quá nhiều, nó cũng sẽ làm cho những cái rễ lan của mình bị thối ha. Thì như mấy bạn cũng biết, lan ngọc điểm là một dòng lan dễ gió, chúng không cần giá thể quá nhiều. Bộ rễ của nó thì phải được thông thoáng trong cái môi trường mà mấy bạn trồng để cây lan phát triển tốt nhất. Giống như hai cây bên đây, trước kia hai cây này của mình phát triển rất là còi cọc. Sau khi mình xử lý lại và mình treo lên một cái khoảng cách thích hợp thì hai cây lan của mình nó đã vươn ra những cái chồi rất là tốt. Mấy bạn nhìn này, những cái chồi non của nó thì mấy bạn cũng biết rồi ha. Thì cái khoảng cách treo thích hợp nhất đối với những cây lan ngọc điểm so với cái mặt đất là bao nhiêu? Khoảng cách treo lý tưởng nhất trong cái vườn lan của chúng ta so với cái mặt đất là khoảng từ 1,5 m đến 2 m. Và đặc biệt lưu ý là trong cái vườn lan của chúng ta phải được thông thoáng, có nhiều gió, nhiều độ ẩm. Tại sao mình nói cái khoảng cách lý tưởng nhất là từ 1,5 đến 2 m? Tại vì khi mấy bạn treo thấp quá so với cái mặt đất thì nó vẫn dễ bị nhiễm những cái loại nấm mốc, những cái bệnh từ dưới mặt đất nó lây lên. Và treo cao quá thì cái cây lan của chúng ta nó bị thiếu cái độ ẩm. Chúng ta nên treo khoảng từ 1,5 m đến 2 m là một cái khoảng cách lý tưởng nhất để cho những cái chậu lan ngọc điểm của mình có được một cái độ ẩm thích hợp và phát triển tốt nhất. Thì đây là một cây ngọc điểm Thái mà mình đã trồng được khoảng 1 tháng 5 ngày. Thì mình hôm bữa lúc mình trồng mình cũng có làm một cái video chia sẻ cho các bạn rồi. Cái video đó mình sẽ để trong cái đường link của cái phần mô tả. Cái đường link trong cái phần mô tả, nếu các bạn thấy thích thì hãy bấm vào cái phần mô tả đó để xem chi tiết cái cách mình đã trồng như thế nào. Và khi những cái cây lan của các bạn lú ra được những cái bộ rễ như thế này rồi, đây các bạn, đây là những cái lông hút của nó, thì các bạn chăm sóc như thế nào để những cái rễ lan phát triển tốt nhất thì mời mấy bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình sẽ áp dụng một cái phương pháp chăm sóc cũng như cái là hàm lượng phân bón như thế nào để cho những cái rễ này phát triển tốt nhất. Thì mình đợi cái rễ lan này của mình nó phát triển dài thêm khoảng 10 ngày nửa tháng nữa, mình sẽ làm tiếp một cái video chia sẻ cái cách mà mình đã chăm sóc để cho những cây lan ngọc điểm phát triển thật tốt, rút kinh nghiệm từ những lần trước. Thì cuộc sống thật mình cũng xin kết thúc video tại đây. Cũng xin chia sẻ một tí xíu cái gọi là cái kinh nghiệm để chăm sóc và xử lý, cũng như cách nhận biết những cái rễ lan của chúng ta bị thối bộ rễ, mà để cho các bạn xử lý sớm nhằm khắc phục cũng như phục hồi những cái lan của mình sớm nhất có thể, giúp chúng không bị suy. Rồi mình xin chào tạm biệt các bạn ha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.
Chào tạm biệt.